Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài ông Tần Nguyễn với lại Minh Ohio sẽ đấu nhau như thế nào nha. Xin các bạn hãy theo dõi và góp ý. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Các bạn cũng biết là Nancy không phải là người mà moi sói người ta, nhưng mà cái gì đó là ra cái đó. Nếu mà Nancy thấy là có cái ai mà đó lừa đảo rồi không tốt đó, là Nancy muốn lên tiếng để nói để cho mọi người đều biết. Tại vì nói là nếu mà mình biết và mình không có chia sẻ, mình không có lên tiếng á, thì cái tội đó mình cũng gánh chung. Mà nói trên thực tế đó là Nancy rất là ghét những người mà không có uy tín, với lại những người mà nói một lời mà không chịu làm. Cái nữa là những cái người đó mà đi lừa đảo người khác đó. Các bạn biết là trời ơi, giống như là Nancy đã bị lừa rồi, cho nên Nancy rất là căm thù những người đó. Nhất là về tiền. Tiền á là Nancy cũng làm rất là cực khổ mới có được. Ông Tần Nguyễn này là một dân lừa đảo. Thì hiện tại bây giờ đó là có rất là nhiều người đã gửi những cái bằng chứng đó là bị ông Tần Nguyễn là lừa đảo. Nancy nghĩ là Nancy rất là mong muốn, hy vọng là có một cái kết cuộc tốt. Tại vì Nancy cũng muốn là mọi người không có bị ông này lừa nữa. Có nghĩa là những người mà đã bị lừa rồi thì làm sao mà ông này phải tìm cách để trả lại cho người ta, trả tiền lại cho ta. Nhiều khi những người mà không có tiền, không có thời gian mà đi kiện cáo, nếu mà kiện cáo bên Việt Nam các bạn cũng biết đó là nó rất là phiền phức. Với lại những Việt kiều ở bên đây thì làm sao người ta có thời gian mà về bển kiện cáo. Rồi cái thứ nữa đó là người ta không có cái tiếng nói, là con người bé họng thì làm sao mà có cái tiếng nói được để đi lên mà kiện cáo những người mà đang có cái danh vọng, hay là những người mà có cái chức quyền, hay là những người mà có những cái hoạt động mà đã có những người chống lưng ở đằng sau. Nancy rất là tán thưởng Minh Ohio đã đứng ra để tìm lại cái tiếng nói cho những người mà bị nạn. Thì Nancy rất là tâm đắc về cái chuyện đó. Hy vọng là cái chuyện này sẽ sớm kết thúc. Và đây cũng là một cái bài học cho những người mà đang lừa người khác và đang mà có cái chiều hướng mà muốn là đi theo cái chiều hướng mà đi lừa người khác. Các bạn cũng biết là bây giờ ở trên mạng xã hội những cái thông tin, những cái điều kiện để cho tất cả những người ở trên thế giới này biết, thì các bạn nghĩ là đã bị người khác khui bày ra, thì các bạn nghĩ là các bạn có thể trốn được chỗ nào nữa sao? Ở trên thế giới này bây giờ rất là nhỏ bé, dù cho bạn đi đâu cũng không có cái đường mình để trốn được. Ngày xưa đó thì nói là khó khăn rồi mình có thể mình qua nước này trốn, qua nước kia trốn. Bây giờ đó là nếu mà đã lên mạng xã hội rồi á, là bạn nghĩ bạn sẽ trốn đi đâu? Giống như là ông Tần này đó là gì đó là mới biết ổng thôi, có nghĩa là mới nghe ở trên livestream của Minh Ohio, và Nancy đã nghe thấy cái ông này. Và Nancy cũng làm về 1-2 cái video và cũng nói về ông này. Tại sao mà Nancy nói về ông Tần này? Tại vì ông Tần này bây giờ đó là có rất là nhiều fan hâm mộ đang theo dõi. Hy vọng là những người đó không phải là nạn nhân của ổng. Nancy nghĩ là tại vì nhiều khi mình không có đủ thông tin cho nên chỉ nghe một chiều thôi. Thì bạn biết là nhiều khi ông Tần này ông nói giống như là rất là thuyết phục hay gì đó, truyền cảm hay gì đó. Thì cho nên rất là những em mà còn trẻ mà mới ra trường hoặc là mới bắt đầu vô khởi nghiệp thì nghe tiếng nghe nói là được tiền, rồi làm tiền lẹ, rồi đầu tư cái này đầu tư cái kia, thì dĩ nhiên rồi những người mà muốn làm tiền mà làm giàu có nghĩa là không có bỏ nhiều thời gian ra để làm giàu á, là họ bỏ tiền ra là đi học khóa của cái ông này liền à. Bây giờ các bạn cũng biết là ở bên Việt Nam cũng có rất là nhiều đa cấp
Và những người đó là bắt đầu cũng đi truyền bá là dạy cho thành công, dạy cho sẽ làm tiền giàu có lẹ trong vòng một thời gian ngắn. Các bạn nên nhớ nha, bất cứ làm cái gì đi chăng nữa, trừ khi là mình trúng số thì không nói gì, cái số của mình rất là may mắn thì đúng vậy. Nếu mà có đủ cơ hội thì mình có làm giàu rất là lẹ, nhưng mà trong cái số đó rất là ít người. Nhưng mà còn nếu mà những cái người dân như mình, những cái người mà bình thường mà nếu mà chăm chỉ thì là mình sẽ có cơ hội để làm giàu, nhưng mà phải cần thời gian, chứ không thể nào mà làm giàu trong tích tắc được. Các bạn biết là bây giờ ở trên những cái livestream, những cái lớp học nói về làm giàu tích tắc, rồi nếu mà chỉ cần ít vốn thôi là những cái đó là toàn lừa đảo không. Nancy ở trong cái ngành tài chính này bao nhiêu năm trời mà có khi nào mà làm giàu được trong tích tắc đâu. Nancy phải cần bao nhiêu năm trời để gây dựng sự nghiệp mà còn chưa giàu. Đừng có nói là những em mà mới ra trường mà chưa biết gì hết mà đi học 1-2 khóa mà kêu là làm giàu được cái đó là không bao giờ. Đa số là bị lừa thôi, chứ không có được những cái thành quả mình muốn đâu. Nếu mà muốn làm giàu là mình phải có đủ kiến thức, mình có đủ vốn, và mình phải biết cái quản lý cái rủi ro nó ra sao. Làm cái gì cũng vậy, làm kinh doanh hay là cũng phải, nếu mà làm kinh doanh cũng phải lên một cái kế hoạch đàng hoàng. Nếu mà mình có đủ các kế hoạch, và mình cũng phải biết quản lý nhân sự, quản lý thời gian, quản lý kiến thức, nói chung là phải biết từ trên xuống dưới thì mình mới có cơ hội để làm kinh doanh được. Giống như đơn giản thôi, một tiệm nail cũng vậy. Nếu mà bạn mà ra ngoài mà mở cái tiệm nail mà bạn dù cho bạn có tiền đi chăng nữa rồi bạn không có tay nghề thì họ cũng bị thợ nó quật chết. Nếu mà trừ khi nào mà bạn giỏi thì bạn cũng phải lên kế hoạch, rồi bạn cũng phải đi mướn chỗ, bạn cũng phải làm tìm khách rồi đủ thứ, chứ đâu có phải là tức tắc là bạn có được khách hàng và tiệm nó sẽ thành công liền đâu. Đó là bạn cũng phải có tay nghề, phải có kinh nghiệm và trải nghiệm thì mới có được những cái thành quả như vậy. Cho nên làm kinh doanh hay là bất cứ cái gì cũng vậy, cũng phải cần thời gian. Nếu mà muốn làm về đầu tư chứng khoán, đầu tư bất động sản, nhiều khi nói là đầu tư bất động sản chỉ cần không cần kinh nghiệm, chỉ cần có tiền, rồi may mắn thì được một hai mớ hay là 1-2 lố đất rồi ăn làm giàu liền. Cái đó ngày xưa hồi mà đất còn rẻ thì còn nói nên hy vọng may mắn. Còn bây giờ nếu mà các bạn muốn mà được giàu thì các bạn cũng phải có kinh nghiệm, cũng phải có vốn, và cũng phải bỏ rất là nhiều thời gian để học hỏi thì mới có cái thành tựu như vậy. Chứ đâu có thể nào mà dễ mà đưa tiền cho người khác để người làm giàu cho mình. Cái đó không bao giờ. Chỉ đưa tiền cho người ta rồi vô túi người ta, rồi cái là mình là bảo đảm là mình nghèo liền Như cái vụ của ông Tần này các bạn cũng biết là mỗi lần mà ổng đi mở lớp ra là những cái tiền mà bạn đóng vô hơn 12 triệu cho một cái khóa học. Thì bạn nghĩ một khóa học có 2 ngày mà bạn nghĩ coi, nếu mà hơn 12 triệu là trước tức tắc là thấy là cái tiền của bạn là bị mất rồi. Có nghĩa là bạn chưa có kiến thức gì hết là bạn bị mất tiền rồi. Còn cái tiền đó là vô túi của ổng là giàu, chứ không phải là bạn giàu. Cho nên bạn đi làm giàu cho ổng trước, rồi sau khi mà ổng đưa ra những cái kế hoạch hoặc là những cái lời khuyên nào đó, mà cái lời khuyên đó bạn cũng phải đi để làm, chứ đâu có được ổng cầm tay chỉ việc đâu. Trời ơi, nếu mà cầm tay chỉ việc, ổng lấy cái vốn của ổng đi tự làm giàu cho ổng, làm giàu cho gia đình ổng và bà con họ hàng của ổng hết trơn. Thì các bạn biết là không có cái gì mà dễ dàng như vậy đâu. Nói tại sao mà Nancy thích lên tiếng và đi soi mói người ta. Nancy không thích đi soi mói người ta, cái đó là chuyện của mỗi người. Nhưng mà về cái vụ này là Nancy cũng muốn một cái kết quả tốt cho tất cả mọi người. Là tại vì Nancy rất là ghét những người mà không có uy tín, rất là ghét những người mà nói 2 lời, rồi rất là ghét những người mà đi lợi dụng người khác. Mình không có tự lấy cái sức của mình ra mà đi làm lên tiền bằng tay trắng, hay là tiền bằng tay chính mồ hôi nước mắt của mình mà đi dụ dỗ người khác, nhất là Nancy rất căm thù mấy người đa cấp. Tại vì Nancy đã bị họ lừa,
Nói thiệt, trên thực tế Nancy là người rất là thẳng thắn, mà lúc mà đến nỗi lúc mà Nancy mà đã cho người ta mượn tiền, không có lấy một đồng xu nào hết về cái lợi tức, mà còn bị người ta lừa nữa, mà hứa lên hứa xuống không chịu trả. Sau cái vụ ông Tần này xong á, là Nancy sẽ lên tố cáo mấy người đó. Nancy là người rất là ngay thẳng, công tư phân minh. Nếu mà cái gì mượn ra mượn, cái gì mà cho ra cho. Có nhiều người đó lợi dụng Nancy về cái lòng tốt của Nancy mà đi lợi dụng của Nancy, và hứa là trả lại mà không chịu trả, rồi còn thách thứ Nancy là nói là chị ở bên Mỹ chị đâu có đâu có thể nào mà đi kiện tụi tôi được đâu, rồi nếu mà kiện chị không có làm gì được đâu. Trên thực tế các bạn nghĩ sao? Nancy có thể kiện không? Nancy cũng chưa có rành ở Việt Nam, và Nancy cũng chưa có biết ai để nghiên cứu, và chưa có nắm rõ những cái luật ở bên Việt Nam. Nhưng mà những người đó Nancy đã cho rất là nhiều cơ hội để họ hối cải, để họ có thời gian để trả lại những cái tiền mà họ mượn, mà họ đâu có chịu đâu. Nancy rất là bức xúc, là vì lòng tốt của Nancy để giúp cho mấy em đó lên khởi nghiệp, và để giúp cho những người mà thân quen, để cho họ có một cái cơ hội để làm tốt hơn. Nhưng mà vì cái lòng tốt của Nancy mà họ lừa gạt Nancy và còn thách thứ Nancy nữa. Sau khi mà hy vọng là cái chuyện của ông Tần này sẽ là một cái bài học phản ánh lại cho những người mà cố đi lừa người khác. Các bạn biết là những cái người mà đi lừa đó cái phước sẽ bạc lắm, tại vì lấy tiền của người khác, tiền mồ hôi nước mắt của người khác, mà vừa đi lừa người ta như vậy. Bạn biết là các bạn muốn tốt cho gia đình của các bạn, mà các bạn đi lừa người khác làm sao mà tốt cho gia đình của các bạn được. Đó, giống như Nancy cũng phải cần tiền để chăm sóc cho con cái của Nancy. Đó là một cái mà Nancy cũng phải đánh đổi mồ hôi nước mắt mới có được cái số tiền đó. Mà tại sao mà các bạn lại mượn của người ta mà không chịu trả? Nancy hy vọng là những người là nạn nhân của ông Tần này sẽ được đền bù thỏa đáng. Hy vọng cái chuyện này sẽ đi tới hồi kết tốt. Các bạn thấy không, ở bên nước Mỹ là rất là văn minh. Ông Tần này chửi nước Mỹ, chửi Việt kiều, nhưng mà đối với lại Việt kiều chúng tôi không có cái vụ mà đi làm những cái chuyện mà không có văn minh đâu. Ông qua bên nước Mỹ ông thấy rồi đó. Đó, không có phải giống như Việt Nam đâu. Trời ơi, Việt Nam chưa gì Nancy thiệt tình, trên thực tế ở Việt Nam là chưa gì đã bị đe dọa. Mày biết bố mày là ai không? Rồi mày dám đi kiện không? Mày đi kiện là mày sẽ bị xã hội đen là tới chảm liền. Nancy qua Mỹ này từ nhỏ tới lớn, chứ không có phải là sống về cái lối sống ở bên Việt Nam, cho nên Nancy không có rành về Việt Nam. Tới cái lúc mà Nancy trưởng thành rồi, bắt đầu với tìm hiểu về Việt Nam, thì Nancy cũng không có tin là những cái lời nói của những người giống như là những người đi trước. Nancy thật sự không có cái gì cũng vậy. Nancy cũng muốn là phải trải nghiệm, phải có trải nghiệm thì Nancy mới có cái ý thức chuẩn. Cho nên Nancy cũng thử sức của mình. Và nhưng mà thiệt tình, trên những cái gì mà Nancy mà đã nhận xét ra được đó, là hoàn toàn những người đi trước đều có cái lý của họ. Có nhiều người nói là tại sao Minh Ohio, Nancy hoặc là những người mà đứng ra soi mói về ông Tần Nguyễn này đó, tụi Nancy không có việc làm sao, không có gì mà cứ tối ngày đi soi mói. Các bạn biết là tụi Nancy rất là căm ghét những người mà đi lừa đảo người khác. Tại vì chính Nancy đã là người bị lừa, cho nên Nancy không muốn những nạn nhân sau này bị lừa ở trong những cái vụ của ông Tần này, hoặc là của những đa cấp ở bên Việt Nam. Nancy rất là căm ghét những người đó. Thì nếu mà mình có cơ hội để mình để mình chia sẻ, để cho mọi người đều cảnh giác. Tụi Nancy rất là căm ghét những người mà đi lừa đảo người khác, cho nên nếu mà Nancy có cơ hội hoặc là chia sẻ và để cho những người khác để cảnh báo, không có bị tiền mất tật mang, là cái đó là một cái mà Nancy thấy là mọi người đều phải đứng lên. Có nghĩa là mình thấy bạn bè hoặc là người khác bị bởi ngộ độc, bị người khác bỏ độc, tại sao mình biết mà mình không nói để cho người ta tránh đi thì người ta không có bị độc. Biết mà không nói là cùng tội với nhau.
Minh Ohio là idol của Nancy, và Nancy rất là tâm đắc là vì Minh tuy là còn trẻ nhưng mà rất là chính nghĩa, có sao nói vậy, và cái nữa là họ rất là hiểu biết, có tiếng nói để cho mọi người cảnh giác. Nancy cũng hy vọng là Minh sẽ giúp đỡ những nạn nhân có thể lấy lại tiền và có một cái kết quả khả thi. Tại vì Nancy cũng không muốn mọi người giống như Nancy bị vô cái hoàn cảnh mà cho người ta mượn nợ mà không trả, mà còn thách thức Nancy nữa. Vì Nancy là Việt kiều cho nên chắc là cũng không có làm được gì đâu, cho nên còn thách thức Nancy nữa. Thì hy vọng là sau khi cái vụ của ông Tần này á, là có cái hợp kết tốt thì Nancy sẽ tiếp tục để khởi tố những cái người mà đã lừa đảo Nancy. Hy vọng là Nancy có thời gian để tìm hiểu về luật pháp của Việt Nam, và sẽ hy vọng là sẽ nhờ Minh để Minh lên tiếng để có gì giúp đỡ Nancy lấy lại cái số tiền mà Nancy đã mất. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.